mình sẽ tạo một nút thắt. Tại đây lên 10 bính. Bây giờ mình sẽ quay đầu trượt mũi vào bính đầu tiên. Tại đây mình sẽ lên một bính. Quay đầu móc vào chân bính vừa mới lên một mũi đơn. Mình sẽ đánh dấu mũi này lại. Tiếp theo, mình sẽ móc mũi đơn cho các bính còn lại. Ở hàng này mình sẽ có 10 mũi đơn. Bây giờ mình thực hiện trượt mũi vào vị trí đã đánh dấu để kết thúc hàng. Tại đây mình sẽ lên một bính. Quay đầu móc vào chân bính lúc nãy một mũi đơn. Đánh dấu mũi này lại. Ở mũi tiếp theo mình sẽ thực hiện một mũi nửa kép, một mũi kép, nửa kép, kép, ở mũi tiếp theo mình sẽ thực hiện 3 mũi kép, ở mũi tiếp theo mình sẽ thực hiện một mũi kép, một mũi nửa kép, một mũi kép, một mũi nửa kép. Ở mũi tiếp theo mình sẽ thực hiện một mũi trượt. Mình đã hoàn thành xong một bên của trái bí. Bây giờ mình sẽ lặp lại các mũi tương tự như nãy giờ mình móc cho mặt này. Mình sẽ móc vào mặt bên này. Mũi tiếp theo mình sẽ thực hiện một mũi trượt. Mũi tiếp theo sẽ thực hiện một mũi nửa kép, một mũi kép, một mũi nửa kép, một mũi kép. Ở mũi tiếp theo mình sẽ thực hiện 3 mũi kép,
Ở mũi tiếp theo mình sẽ thực hiện một mũi kép, một mũi nửa kép. Ở mũi cuối cùng mình sẽ không móc mũi đơn vào đó. Tại đây mình sẽ lên một bính và mình sẽ cắt len may vào cái mũi cuối cùng này. Kéo sợi len ra. Tại đây mình sẽ thực hiện may vào cái mũi này. May vào đây. Quay lại và may vào cái mũi lúc nãy mình đã lên bính. Mình đã may xong. Bây giờ ở phía này mình sẽ giấu len và cắt len. Mình đã xong được thân bí. Bây giờ mình sẽ dùng len màu nâu để làm phần cuốn. Mình sẽ lấy một sợi dây dài ra khoảng một đoạn này. Mình gấp sợi dây lại. Ở đầu này thì mình sẽ thực hiện một nút thắt. Bây giờ mình sẽ móc phần cuốn ở cái vị trí đánh dấu là mũi đầu tiên. Ở phía bên phải nó có một cái mũi ở đây. Cái này không phải là mũi mà là cái vị trí mình trượt để mình kết thúc hàng, thì mình sẽ xem như nó là cái vị trí ở giữa của trái bí. Thì bây giờ mình sẽ móc cái phần cuốn vào đây. Mình sẽ móc vào cái vị trí này, đâm kim vào đây. Bây giờ mình kéo len qua. Bây giờ hai sợi dây ở bên dưới thì mình sẽ dùng cái sợi dây ở trên, mình cầm để mình giữ, để mình móc. Cái sợi dây ở bên dưới mình sẽ ngoặt cái sợi dây len qua kim, mình ngoặt qua một vòng như vậy. Bây giờ mình thực hiện móc một mũi. Bây giờ mình sẽ dùng cái sợi dây này mình ngoặt tiếp qua nữa. Mình móc mũi thứ hai, mũi thứ ba, mũi thứ tư. Bây giờ mình móc tới mũi thứ tư mình dừng lại. Ở đây bây giờ mình sẽ kéo hai cái sợi len qua đây để mình gút lại. Kéo hai sợi len qua luôn, gút lại. Rồi mình thực hiện cắt len. Mình đã xong được cái bí. Mình sẽ dùng một sợi dây len màu đen, cái size thì nhỏ hơn là cái size sợi mình móc cái bí. Bây giờ mình sẽ may từ trên này mình may phía bên phải, may mắt bên này, xong rồi xuống may miệng, rồi vòng lên đây may mắt. Mình sẽ may theo vòng tròn này. Ở cái vị trí hai mũi ở đây mình sẽ đâm kim vào đây. Ở đây có hai mũi rồi nè. Ở đây là cái chân của hai cái mũi lúc nãy mình móc một mũi nửa kép, một mũi kép. Bây giờ mình sẽ đâm kim vào cái chân của hai cái mũi đó. Mình đâm từ dưới lên.
chừa một đoạn ở phía cuối, chừa một đoạn ở phía cuối để lát mình gút len. Bây giờ mình sẽ đâm kim vào khoảng giữa hai cái mũi lúc nãy, hai cái mũi hai bên nên mình sẽ đâm vào giữa. Mình đã tạo được một mắt bên phải. Bây giờ mình sẽ luồn len xuống dưới này để mình may miệng. Mình sẽ luồn xuống phía dưới này. Ở giữa này là chân, cái lỗ này là chân của 3 mũi lúc nãy mình tăng 3. Mình không may vào cái lỗ đó, mình sẽ may cái lỗ ở bên dưới. Cái lỗ bên dưới này là nó tương ứng với cái lỗ ở trên này. Một mũi kép, một mũi nửa kép, mình sẽ đâm vào cái chân của hai cái mũi đó. Mình sẽ đâm từ dưới lên. Bây giờ mình sẽ may phần miệng, nó sẽ xéo xuống phía dưới này. Ở dưới này nãy mình thực hiện 2 mũi trượt, bây giờ mình sẽ đâm vào cái mũi trượt ở bên phải. Mình sẽ đâm kim xuống đó. Mình sẽ đâm kim lên cái lỗ ở phía trên đây, cái lỗ ở giữa của hai cái mũi trượt đó, cái lỗ ở trên. Mình đã tạo được một cái phần miệng bên phải. Bây giờ mình sẽ tạo tiếp phần miệng bên trái. Đâm kim vào mũi trượt bên trái. Đâm kim vào cái lỗ ở giữa. Bây giờ mình sẽ đâm kim vào cái lỗ là cái chân của hai cái mũi ở đây, tương ứng với bên này, nửa kép và mũi kép, cái chân của hai mũi đó. May vào đây, kết thúc phần miệng. Bây giờ mình sẽ luồn len lên trên đây để may mắt. Bây giờ phần mắt thì mình cũng may đối xứng với bên này. Ở cái chân của hai mũi lúc nãy mình tăng một mũi nửa kép, một mũi kép. May vào giữa hai mũi. Mình đã xong hai mắt. Bây giờ ở đây mình sẽ luồn len qua vị trí bên đây để mình cột lại.
Mình sẽ thực hiện dấu len. Mình đã hoàn thành xong trái bí.